Hôm nay ta nói với con về bát quan trai giới, con đường thanh tịnh giúp thân an trú, tâm lắng dịu và trí tuệ dần được soi sáng. Đây không phải là những điều ràng buộc để làm con nặng nề, mà là cánh cửa mở ra sự tự do sâu sắc hơn trong đời sống nội tâm. Bát quan trai giới không dành riêng cho người xuất gia. Đó là con đường tu tập mà bất kỳ ai giữa đời thường cũng có thể bước đi, để tạm buông xuống những thói quen kéo tâm mình về phía tham, sân, si. Khi con giữ giới, con không làm điều gì cao siêu. Con chỉ đang học cách sống chậm lại, sống tỉnh thức hơn và sống gần với bản chất thanh tịnh vốn có của chính mình. Giới thứ nhất là không sát sinh. Khi con nguyện không làm tổn hại sự sống, con đang gieo vào tâm mình hạt giống của từ bi. Mỗi sinh linh đều yêu sự sống và sợ đau khổ như nhau. Khi còn dừng tay trước sự tổn hại, lòng còn trở nên mềm hơn và thế giới quanh con cũng trở nên bớt khắc nghiệt. Từ bi không chỉ bảo vệ người khác mà còn bảo vệ chính tâm con khỏi sự thô cứng và lạnh lẽo. Giới thứ hai là không trộm cắp. Không chỉ là không lấy của không cho, mà sâu hơn là biết đủ. Khi con không để lòng mình chạy theo chiếm hữu, tâm con trở nên nhẹ. Người biết đủ là người giàu có nhất, bởi họ không bị thiếu thốn ngay trong chính lòng mình. Sự thanh tịnh của giới này giúp con sống ngay thẳng, không phải lo sợ, không phải che giấu và không bị dằn vặt bởi lòng tham. Giới thứ ba là sống phạm hạnh, tạm thời buông xuống các dục lạc của thân xác. Điều này không phải để chối bỏ đời sống, mà để con nhìn rõ hơn sức mạnh của dục vọng. Khi dục được lắng xuống, tâm con trở nên trong sáng và định tĩnh hơn. Con sẽ thấy rằng rất nhiều khổ đau đến từ việc chạy theo cảm giác và rất nhiều bình an đến từ việc biết dừng lại đúng lúc. Giới thứ tư là không nói dối, không nói lời gây tổn hại. Lời nói là chiếc cầu nối giữa con và thế giới. Khi con giữ gìn lời nói thanh tịnh, con đang xây dựng niềm tin và sự an ổn. Một lời nói chân thật có thể nâng đỡ, một lời nói ái ngữ có thể chữa lành. Khi miệng con lắng lại, tâm con cũng lắng theo và trí tuệ có cơ hội hiển lộ. Giới thứ năm là không sử dụng các chất làm mê mờ tâm trí. Khi tâm con bị che phủ bởi men say hay chất kích thích, con không còn là chủ của chính mình. Giữ giới này là giữ cho tâm luôn tỉnh thức, sáng suốt và tự do. Một tâm tỉnh là mảnh đất màu mỡ để hạt giống hiểu biết và từ bi được nảy nở. Giới thứ sáu là không ăn phi thời, chỉ ăn trong khoảng thời gian thích hợp. Giới này giúp con rèn luyện sự tiết chế và chánh niệm. Khi con ăn trong tỉnh thức, con biết mình đang nuôi thân, không phải nuôi dục. Thân nhẹ thì tâm dễ an. Sự giản dị trong ăn uống là nền tảng cho sự thanh tịnh của cả thân và tâm. Giới thứ bảy là không đắm mình trong ca múa, giải trí, trang sức và tô điểm thân thể. Trong một ngày tu tập, con buông bớt những tìm cầu về hình thức và cảm giác. Khi không còn chạy theo sự kích thích bên ngoài, con có cơ hội quay về, nhìn sâu vào bên trong. Sự tĩnh lặng không phải là trống rỗng, mà là không gian để con gặp lại chính mình. Giới thứ 8 là không nằm ngồi giường cao rộng, xa hoa. Giới này nhắc con nhớ đến sự khiêm cung và giản dị. Khi con sống đơn sơ, thân không bị nuông chiều quá mức, tâm dễ sinh tinh tấn. Sự thoải mái quá độ thường kéo theo sự buông lung, còn sự giản dị giúp con giữ được sự tỉnh táo và bền bỉ trên con đường tu tập. Khi con thực hành bát quan trai giới, con đang tạo ra một ngày thánh lọc sâu sắc cho thân và tâm. Con không trốn chạy cuộc đời, mà đang học cách sống sâu hơn trong cuộc đời. Một ngày giữ giới với chánh niệm có thể nuôi dưỡng con nhiều hơn cả những ngày sống buông thả mà không biết mình đang đi đâu. Đừng nghĩ rằng giữ giới là ép buộc. Giữ giới là sự tự nguyện của người hiểu rằng mình cần bình an. Khi con hiểu rõ lợi ích của sự thanh tịnh, con sẽ giữ giới bằng niềm vui, không bằng sợ hãi. Niềm vui ấy rất nhẹ, rất sâu và không phụ thuộc vào điều kiện bên ngoài. Trong ngày giữ bát quan trai giới, con hãy đi chậm hơn, hãy nói ít hơn, hãy lắng nghe nhiều hơn. Hãy để từng bước chân là một bước trở về. Khi thân an trú trong giới, tâm tự nhiên, sinh định. Khi tâm có định, trí tuệ sẽ soi sáng những điều mà trước đây con chưa từng thấy. Có thể ban đầu con sẽ thấy khó, thấy thiếu, thấy trống vắng.
Nhưng nếu con kiên nhẫn, con sẽ nhận ra rằng những gì con buông xuống chỉ là gánh nặng. Phía sau sự buông là một không gian rộng mở, nơi con có thể thở nhẹ hơn, sống thật hơn và thương sâu hơn. Bát quan trai giới không làm con xa rời cuộc sống, mà giúp con sống đúng với bản chất cao đẹp của con người. Khi thân được giữ gìn, tâm được chăm sóc, con sẽ thấy mình hiền hơn, tỉnh hơn và an hơn. Từ sự an này, con mang năng lượng lành trở lại đời sống hàng ngày. Trong từng mối quan hệ, từng công việc, từng lời nói, hãy xem bát quan trai giới như một ngày nghỉ ngơi cho tâm. Một ngày con không chạy theo, không tranh giành, không tiêu hao năng lượng vào những điều vô ích. Chỉ cần một ngày như vậy cũng đủ để con nhớ lại mình là ai và mình thật sự cần gì.